Khi nhắc đến Đài Loan, người ta nghĩ đến Đài Bắc, trà sữa, chip bán dẫn, tàu điện ngầm hiện đại. Nhưng trước tất cả những điều đó, hòn đảo này đã có chủ nhân. Và hôm nay, hãy cùng Hudovi đi tìm chủ nhân đích thực của hòn đảo xinh đẹp này nhé. Họ không phải là Hán tộc đến từ Trung Quốc đại lục. Vậy họ là ai? Góc nhìn từ vệ tinh sẽ hé lộ điều đặc biệt. Phía đông Đài Loan, đặc biệt là Đài Đông, là nơi tập trung nhiều cộng đồng bản địa nhất. Câu hỏi đặt ra là, hiện đại hóa có làm họ biến mất hay họ đang âm thầm giữ lại linh hồn của hòn đảo này? Từ vệ tinh, ta thấy rõ dãy Trung ương sơn mạch như một bức tường khổng lồ. Chính bức tường ấy đã vô tình tạo nên một vùng bảo tồn tự nhiên cho các bộ tộc bản địa phía đông. Trong nhiều thế kỷ, giao thông khó khăn khiến sự giao thoa với phía Tây chậm hơn. Và đôi khi, chính sự chậm đó lại giúp văn hóa tồn tại. Liệu nếu không có dãy núi ấy, Đài Đông có còn giữ được bản sắc hôm nay? Người Amish là nhóm bản địa đông nhất tại Đài Đông. Có khoảng hơn 200.000 người, chiếm khoảng 37% tổng dân số dân tộc bản địa ở Đài Loan và là nhóm lớn nhất. Người Amish chủ yếu là ngư dân do vị trí ven biển của họ. Từ trên cao, ta thấy những làng nhỏ nằm rải rác giữa thung lũng Hoa Đông. Nhà không xây dày đặc, không quy hoạch theo kiểu đô thị bạn cơ. Mỗi năm, họ tổ chức lễ hội thu hoạch nơi âm nhạc, nhảy múa và trang phục truyền thống hòa vào nhau. Điều thú vị là, trong khi thành phố tổ chức lễ hội để thu hút khách du lịch, người Amish tổ chức lễ hội để duy trì sự gắn kết cộng đồng. Du lịch chỉ là hệ quả. Chúng ta đang bảo tồn văn hóa hay đang thương mại hóa nó? Tiến sâu vào vùng núi cao hơn, ta gặp người Bunun. Họ nổi tiếng với hình thức hát đa âm độc đáo, Pacey bút bút. Không nhạc cụ, không sân khấu lớn. Chỉ là những giọng hát hòa vào nhau giữa núi rừng. Trong một thế giới, nơi âm nhạc được sản xuất bằng phòng thu kỹ thuật số, thì ở đây, âm nhạc sinh ra từ không gian tự nhiên. Điều gì khiến bạn thích thú hơn? Công nghệ cao hay sự hòa âm tồn tại hàng trăm năm? Và đó là hai chủ nhân tiêu biểu nhất của hòn đảo này trước khi người Hán có mặt. Từ góc nhìn vệ tinh, ta thấy rõ sự khác biệt. Làng bản địa không phát triển theo chiều cao. Không có chung cư, không có cao ốc kính. Nhà thường thấp hòa vào cảnh quan. Không phải vì họ không biết xây cao, mà vì họ chọn sống gần đất, gần thiên nhiên. Ở nhiều nơi, con người tìm cách chinh phục thiên nhiên. Ở Đài Đông, nhiều cộng đồng bản địa lại chọn cách sống cùng thiên nhiên. Liệu phát triển luôn phải đồng nghĩa với cao hơn và lớn hơn? Đài Loan có hơn 16 nhóm bản địa được công nhận chính thức. Mỗi nhóm có ngôn ngữ riêng. Nhưng số người sử dụng ngôn ngữ bản địa đang giảm dần.
Từ vệ tinh, ta thấy làng mạc vẫn còn. Nhưng từ góc độ văn hóa, điều gì đang mất đi âm thầm? Một tòa nhà sụp đổ thì ta nhìn thấy. Một ngôn ngữ mai một ta chỉ nhận ra khi quá muộn. Vậy bảo tồn văn hóa là giữ lại hình ảnh hay là giữ lại tiếng nói? Ngày nay, thanh niên bản địa học đại học, làm việc tại thành phố lớn. Họ mặc trang phục hiện đại, sử dụng mạng xã hội như tất cả mọi người. Nhưng mỗi mùa lễ hội, họ trở về làng. Điều đó cho thấy bản sắc không hẹn biến mất mà đang thích nghi. Có lẽ câu hỏi không còn là giữ nguyên hay thay đổi, mà là làm sao để thay đổi mà không đánh mất gốc rễ. Nếu nhìn mật độ dân cư từ vệ tinh, ta thấy Đài Đông thưa thớt hơn hẳn phía Tây. Chính sự thưa thớt ấy đã tạo không gian cho cộng đồng bản địa duy trì đất đai và sinh hoạt truyền thống. Ở nhiều quốc gia, cộng đồng bản địa bị đẩy ra vùng hẻo lánh. Tại Đài Loan, phía Đông, dù kém phát triển hơn, lại trở thành nơi bản địa chiếm tỷ lệ dân số cao nhất. Đây là sự tình cờ của địa lý, hay là một cơ hội để tái định nghĩa phát triển? Từ không gian, ta thấy núi, thấy biển, thấy làng mạc. Nhưng ta không thấy điệu nhảy trong lễ hội, bài hát giữa núi rừng, ngôn ngữ mẹ đẻ được truyền lại cho trẻ em. Đài Đông không chỉ là địa lý, nó là nơi ký ức của hòn đảo vẫn còn hiện diện. Và có lẽ, trong khi thế giới chạy theo tốc độ, những nơi như phía Đông Đài Loan đang nhắc chúng ta rằng phát triển không chỉ là tiến về phía trước, mà phải bảo tồn những giá trị đã tồn tại qua hàng thế kỷ. Và hành trình xứ Đài vẫn đang còn tiếp diễn. Các bạn nhớ đăng ký kênh để không bỏ lỡ những điều kỳ thú nằm ở phía trước. Bây giờ thì Huduvi xin chào tạm biệt để quay về vũ trụ bao la, chuẩn bị cho chuyến bay tiếp theo đây ạ.